Ở Việt Nam nói tới bèo Tây, chắc nhiều người sẽ nghĩ ngay đến những con sông phủ kín một màu xanh, những chiếc ghe chiếc xuồng len lỏi giữa đám bèo, hay những làng nghề đan giỏ đan ghế bằng thân bèo phơi khô. Ở nhiều vùng quê, bèo Tây còn được vớt lên làm thức ăn cho lợn, cho vịt, ủ thành phân hữu cơ hoặc đơn giản là nổi lững lờ trên mặt ao. Nó quen thuộc đến mức nhiều người chẳng bao giờ nghĩ đây lại là một loài cây đáng sợ. Thế nhưng nếu mang chính cây bèo Tây ấy sang nhiều bang ở Mỹ, mọi chuyện lại khác. Ở Florida, Texas, Louisiana, Mississippi và nhiều nơi khác, bèo Tây bị xếp vào nhóm sinh vật ngoại lai cực kỳ nguy hiểm. Nhiều bang cấm trồng, cấm buôn bán, cấm vận chuyển, và nếu xuất hiện hoặc phát hiện ngoài tự nhiên thì chính quyền phải tổ chức tiêu diệt ngay. Mỗi năm nước Mỹ phải chi đến hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đô la Mỹ để kiểm soát các loài thực vật thủy sinh xâm lấn, trong đó bèo Tây luôn nằm trong nhóm gây thiệt hại nặng nề nhất. Tại sao lại như thế nhỉ? Đầu tiên hãy nói về quê hương của nó. Quê hương thực sự của bèo Tây không phải ở châu Á mà là vùng lưu vực sông Amazon ở Nam Mỹ, nơi có khí hậu nóng ẩm quanh năm. Trong môi trường này, bèo Tây phát triển mạnh nhưng số lượng được kiểm soát bởi nhiều loài côn trùng, nấm bệnh và động vật ăn thực vật. Nói cách khác, thiên nhiên đã tự tạo ra một hệ thống phanh để không loài nào phát triển quá mức. Cuối thế kỷ 19, vẻ đẹp của bèo Tây khiến nhiều người mê mẩn. Hoa màu tím pha xanh, điểm thêm một đốm vàng nhỏ ở cánh hoa, nổi bật trên nền xanh bóng. Vào thời ấy, giới nhà giàu ở châu Âu và Mỹ rất thích sưu tầm những loài cây lạ từ khắp nơi trên thế giới. Bèo Tây nhanh chóng trở thành cây cảnh thời thượng. Năm 1884, tại một triển lãm lớn ở thành phố New Orleans thuộc bang Louisiana, bèo Tây được giới thiệu như một loài hoa nhập đẹp mắt. Người tham quan thích quá nên mang vài cây về thả vào hồ ở trong sân nhà. Không ai ngờ rằng chính những hành động tưởng như vô hại ấy lại mở đầu cho một trong những cuộc xâm lấn sinh học nổi tiếng nhất lịch sử nước Mỹ. Chỉ vài năm sau, những cây bèo đầu tiên đã thoát khỏi ao hồ nhân tạo rồi trôi theo sông, theo kênh rạch, bắt đầu cuộc hành trình mà chẳng còn ai kiểm soát nổi. Đúng là nếu nhìn bình thường thì bèo Tây cũng chẳng có gì là nguy hiểm, nhưng sức mạnh của nó lại nằm ở một thứ tưởng như rất đơn giản, đó là khả năng sinh sản. Ngoài việc tạo hạt, nó còn sinh sản vô tính bằng những thân bò ngang. Từ một cây mẹ sẽ mọc ra nhiều cây con, rồi cây con lại tiếp tục sinh ra cây cháu. Trong điều kiện lý tưởng, cả quần thể có thể tăng gấp đôi chỉ sau 1 đến 2 tuần. Đó là lý do nhiều nhà khoa học gọi bèo Tây là một trong những loài thực vật có tốc độ phát triển nhanh nhất trên hành tinh. Có những nơi, lớp bèo dày đến mức chim có thể đậu, động vật nhỏ có thể chạy qua, và từ xa nhìn xuống, nhiều người tưởng đó là một bãi cỏ chứ không phải là mặt nước. Đó mới chính là lúc thảm họa bắt đầu. Nếu bèo Tây chỉ phát triển nhanh thôi thì hình như con người vẫn kiểm soát được. Vấn đề nằm ở chỗ, miền Nam nước Mỹ gần như là bản sao hoàn hảo của môi trường Amazon. Các bang như là Florida, Louisiana hay là Texas đều có mùa hè dài, nhiệt độ cao, lượng mưa dồi dào và mạng lưới sông ngòi, đầm lầy, kênh rạch dày đặc. Đó là điều kiện lý tưởng để bèo Tây sinh trưởng. Nhưng còn một yếu tố quan trọng hơn, rời khỏi quê hương Nam Mỹ, bèo Tây cũng bỏ lại phía sau những kẻ thù tự nhiên, thế là chẳng gì diệt bèo Tây, nó cứ sinh sôi nảy nở một cách liên tục. Chỉ trong vài chục năm, hàng nghìn km sông ngòi ở miền Nam nước Mỹ đã bị bèo Tây bao phủ. Có thời điểm, nhiều đoạn sông ở bang Louisiana gần như không còn nhìn thấy mặt nước. Người dân gọi nó bằng nhiều cái tên đáng sợ như tấm chăn xanh, quái vật mặt nước hay cơn ác mộng màu tím. Bởi vẻ đẹp của những bông hoa chỉ tồn tại vài ngày, còn hậu quả mà chúng để lại thì kéo dài hàng chục, thậm chí là hàng trăm năm. Tất cả thực vật dưới nước đều cần ánh sáng để quang hợp. Một dòng sông bình thường luôn cần ánh sáng xuyên qua mặt nước, giúp rong rêu và các loài cây phát triển. Và những loài cây này sẽ tạo ra oxy hòa tan là nguồn sống của cá, tôm, cua, vô số sinh vật khác. Nhưng khi bèo Tây phủ kín mặt nước, ánh sáng gần như bị chặn hoàn toàn. Sau vài tuần hoặc vài tháng bị che phủ, rong và thực vật thủy sinh bắt đầu chết hàng loạt. Chúng phân hủy, vi khuẩn sẽ tiêu thụ một lượng lớn oxy hòa tan trong nước. Lúc này thì không còn oxy, cá bắt đầu nổi lên mặt nước để thở. Tôm, cua và nhiều loài thủy sinh khác chết dần. Những xác động vật tiếp tục phân hủy, lại càng làm lượng oxy giảm mạnh hơn. Nhiều hồ nước ở miền Nam nước Mỹ từng ghi nhận hiện tượng cá chết hàng loạt sau khi bèo Tây bùng phát quá mạnh, không phải vì bèo có độc mà vì cả hệ sinh thái bị bóp nghẹt theo đúng nghĩa đen. Đó lại cũng chính là môi trường lý tưởng để muỗi sinh sản. Không chỉ muỗi, rắn nước, ốc ngoại lai, côn trùng và nhiều sinh vật gây hại khác cũng tìm thấy nơi trú ẩn hoàn hảo trong những thảm bèo khổng lồ. Đối với người dân sống ven sông, bèo Tây không còn là một loài cây nữa mà giống như một khu chung cư dành cho đủ mọi loại sinh vật mà họ không hề muốn xuất hiện. Tệ hơn nữa, có những đoạn kênh, lớp bèo dày đến mức tàu cứu hộ cũng khó tiếp cận. Máy bơm tưới tiêu liên tục bị rễ bèo hút vào phải dừng hoạt động để vệ sinh. Các cửa lấy nước cho nông nghiệp bị tắc nghẽn. Bơm nước cho đồng ruộng bây giờ cũng khó.
Đặc biệt tại bang Florida, nơi có mạng lưới kênh đào dài hàng nghìn km, bèo Tây từng khiến chính quyền phải huy động cả đội tàu chuyên dụng hoạt động gần như quanh năm chỉ để cắt và vớt bèo. Nếu không làm vậy, chỉ sau vài tháng, tuyến kênh sẽ bị đóng cửa vì không còn đủ khoảng trống cho tàu thuyền di chuyển. Để giữ cho các tuyến sông, hồ và kênh đào luôn thông thoáng, chính quyền Mỹ phải duy trì những chương trình kiểm soát kéo dài hàng chục năm, sử dụng tàu vớt bèo, máy cắt thực vật thủy sinh, máy xúc rồi là thuốc diệt cỏ chuyên dụng và những chương trình thả côn trùng thiên địch nhằm hạn chế sự phát triển của bèo. Mỗi năm, tổng chi phí dành cho việc quản lý các loài thực vật thủy sinh xâm lấn ở Mỹ lên đến hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đô. Trong đó bèo Tây luôn là một trong những đối tượng tốn kém nhất. Và thế là sau nhiều năm nghiên cứu, các nhà khoa học quay lại câu hỏi ban đầu: tại sao ở quê hương Amazon, bèo Tây không bao giờ phát triển khủng khiếp như ở Mỹ? Câu trả lời nằm ở thiên địch. Ở Nam Mỹ có nhiều loài côn trùng chỉ chuyên ăn bèo Tây. Chúng đục thân, gặm lá, phá rễ cây, khiến cây phát triển chậm lại. Thế là Mỹ quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát sinh học. Họ nhập một số loài bọ, voi nhỏ từ Nam Mỹ về sau khi kiểm tra rất kỹ để đảm bảo chúng chỉ ăn bèo Tây chứ không phá các cây trồng khác. Những con bọ này đẻ trứng vào thân bèo, ấu trùng sau khi nở sẽ khoét rỗng phần thân bên trong. Cây bèo yếu dần, mất khả năng sinh trưởng mạnh như trước. Điều thú vị là phương pháp này không tiêu diệt hoàn toàn bèo Tây. Nó chỉ làm bèo chậm phát triển hơn. Đó cũng chính là mục tiêu của các nhà khoa học. Họ không cố xóa sổ loài cây này mà chỉ muốn đưa số lượng của nó trở về mức mà thiên nhiên và con người có thể kiểm soát được. Mỹ không phải là nước duy nhất khổ sở vì bèo Tây. Ngày nay loài cây này đã xâm lấn hơn 50 quốc gia ở hầu hết các châu lục, từ châu Phi, châu Á đến châu Đại Dương. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất là hồ Victoria, hồ nước ngọt lớn nhất châu Phi, nơi tiếp giáp ba nước Kenya, Uganda và Tanzania. Vào cuối những năm 1990, bèo Tây từng phủ kín hàng chục nghìn hecta mặt hồ, làm tê liệt hoạt động đánh bắt cá, chặn các bến cảng, gây mất điện do làm tắc các cửa hút nước của nhà máy thủy điện và tạo điều kiện cho muỗi cùng ốc truyền bệnh sinh sôi. Tại nhiều quốc gia Đông Nam Á như là Philippines, Indonesia hay Thái Lan, chính quyền cũng phải thường xuyên huy động máy móc để vớt bèo nhằm bảo vệ giao thông đường thủy và hệ sinh thái. Chính vì khả năng sinh sản quá nhanh và gây thiệt hại lớn, Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế đã xếp bèo Tây vào danh sách 100 loài ngoại lai xâm hại nguy hiểm nhất trên thế giới. Tuy nhiên, điều thú vị là bèo Tây không phải lúc nào cũng chỉ mang đến tác hại. Ở những nơi được quản lý tốt, trong đó có một phần của Việt Nam, người dân đã biết tận dụng bèo Tây để biến của nợ này thành nguồn thu nhập. Thân bèo được phơi khô để đan giỏ, bán ghế, thảm, túi xách xuất khẩu. Phần còn lại cũng được làm nhiều thứ, trong đó có cả thức ăn cho gia súc sau khi xử lý. Một số nơi còn sử dụng bèo Tây để hấp thụ kim loại nặng và làm sạch nước thải trước khi thu hoạch, tránh để chúng phát tán ra môi trường. Điều đó cho thấy bản thân bèo Tây không phải là cây chỉ xấu, mà vấn đề nằm ở cách con người quản lý. Nếu được kiểm soát số lượng tốt, nó có thể mang lại giá trị kinh tế. Nhưng nếu thoát khỏi tầm kiểm soát như những gì từng xảy ra ở Mỹ hay hồ Victoria, bèo Tây hoàn toàn có thể biến thành một quái vật xanh, khiến cả một hệ sinh thái và nền kinh tế phải trả giá suốt nhiều thập kỷ. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video kế tiếp.